Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong series video hướng dẫn decor bánh của Hải Nguyễn Nike. Và ngày hôm nay sẽ là một chiếc bánh 2 tầng với chất liệu là kem bơ. Đối với rất nhiều các bạn làm bánh ở Việt Nam, các bạn trẻ hay thậm chí là cũng có một số anh chị đến những lớp học của Hải Nguyễn nhưng vẫn hỏi Hải Nguyễn là kem bơ như thế nào và vị nó ra làm sao. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có một chiếc bánh kem bơ với những cái màu mình đã pha sẵn ở trong túi bóp kem rồi, và chúng ta sẽ làm với kỹ thuật vẽ. Và đó là vẽ kem bơ trên nền kem bơ và vẽ fondant decor trên chất liệu kem bơ. Vị của bánh kem bơ như thế nào thì các bạn có thể tham khảo đường link bên dưới. Mình sẽ dẫn link một cái video mình hướng dẫn các bạn cách làm kem bơ rất là chi tiết. Các bạn có thể tham khảo đường link này để biết cách làm bánh kem bơ như thế nào nhé. Tuy nhiên thì với kem bơ thì có rất nhiều các công thức làm khác nhau, các phương pháp làm khác nhau, và mỗi phương pháp sẽ cho các bạn một cái cảm nhận khác nhau. Nếu như có nhiều thời gian hơn thì Hải Nguyễn sẽ làm thêm những video về kem bơ để chia sẻ với các bạn nhé. Quay trở lại với chiếc bánh của mình thì đầu tiên các bạn sẽ sử dụng chính cái màu kem bơ. Chúng ta sẽ tán lên trên nền bề mặt bánh. Mặt bánh này thì các bạn có thể trà láng, cấp đông thì kem bơ các bạn cứng, các bạn có thể tán nền để nó trong hơn. Còn các bạn muốn tán nền màu nó đục hơn một chút hoặc là nó lì màu hơn thì các bạn có thể là trà láng ngay rồi chúng ta tán nền luôn. Với chiếc bánh nghệ thuật này thì mình sẽ làm theo một cái mẫu bánh mà mình và một chị học viên đã làm từ cách đây 3-4 năm rồi. Và ngày hôm nay khi khách hàng đưa cho mình cái mẫu bánh này và yêu cầu chính tay mình làm thì mình hết sức là bất ngờ, bởi vì mình không hề đăng cái mẫu bánh 3-4 năm trước lên trên cái nền tảng page của mình. Nhưng không hiểu sao mà bạn ấy vẫn có cái mẫu đó và gửi cho mình và yêu cầu là bạn ấy muốn tặng cho một người rất là yêu nghệ thuật, mệnh mộc và thích màu xanh. Chính vì vậy mà mình thấy sự đặc biệt này và mình rất muốn là ghi lại cái video này, chia sẻ quá trình chị mình làm chiếc bánh này tới cho các bạn cùng xem nhé. Nếu như các bạn có những cái câu hỏi gì đó về kem bơ, các bạn có thể đặt những câu hỏi bên phía bên dưới. Mình sẽ sẵn sàng giải đáp cho các bạn vào những cái lúc mà mình rảnh rỗi. Và chắc chắn rằng là sau này sẽ có thêm nhiều những cái video khác mình làm với kem bơ để chia sẻ với các bạn nha. Phần màu nền của bánh thì đã xong rồi, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vẽ đến những cái chi tiết trang trí có ở cái cấp độ 2D. Đó là một cái khung cửa. Yêu cầu của khách sẽ là một cái khung cửa có hoa, có những cái dây leo hoa và một cô gái ngồi ở phía trước. Thì bây giờ chúng ta cùng ngắm từng cái công đoạn mình làm những cái phần decor này nhé. Các bạn cùng quan sát những cái đường kem, các bạn sẽ thấy là kem bơ nó có bộ độ bóng và nó tán màu rất là đẹp. So với kem tươi mình thông thường mình làm ấy thì những cái thao tác với bánh kem bơ phải nói thực sự là nó cuốn hút mình hơn. Có một số bạn thì cũng có những cái thắc mắc, ví dụ như là pha màu kem bơ như thế nào cho nó lên màu đẹp và nhanh. Thế thì cái tip để pha màu kem bơ như thế nào nó lại phải gắn liền với cái việc mà các bạn đánh kem bơ như thế nào. Có một cái tip rất là nhỏ đơn giản thôi, đó là các bạn đánh kem bơ càng bông, càng trắng, càng sáng thì các bạn pha màu lại càng khó lên. Thế cho nên nếu như các bạn mà muốn pha những cái màu đậm lên nhanh thì các bạn chỉ đánh kem bơ ở mức độ là nó vừa đủ thôi, vừa dẻo thôi. Thì ví dụ như là cái đường link mình hướng dẫn các bạn làm kem bơ ở phía bên dưới thì chính là cái chất liệu kem bơ giúp các bạn dễ pha màu nhất. Với những cái màu đậm, ví dụ như là màu nâu như thế này thì các bạn có thể sử dụng sốt sô-cô-la để các bạn pha cùng kem bơ, nó tạo thành cái nền màu nâu. Bây giờ thì chúng ta sẽ sang cái phần vẽ hình nhé. Cái phần vẽ nền thì đã xong. Bây giờ mình sẽ sang cái phần thứ hai, đó là phần vẽ hình cô gái sử dụng để decor ở phía trước bánh. Hình cô gái này thì sẽ được vẽ với cái phần nền màu da, mình sẽ sử dụng màu bột. Sự kết hợp giữa màu hồng phấn và màu vàng sẽ cho các bạn một cái nền màu da khá là đẹp. Mình sẽ sử dụng luôn cái màu hồng phấn này để mình vẽ cái phần màu da của cô gái trước. Trên một cái tấm fondant đã cắn sẵn thì với các bạn chưa quen vẽ nhiều hay là chưa quen tay hoặc chưa tự tin, các bạn có thể sử dụng bút chì để các bạn phát cái nét trước để cho những cái nét vẽ của các bạn được chuẩn xác nhất. Còn nếu như các bạn đã quen cách vẽ rồi với những cái hình đơn giản thì các bạn sẽ căn tỷ lệ làm sao cho nó hợp lý và các bạn sẽ chọn những cái vị trí cần tô màu da để chúng ta dùng cọ chúng ta tô cái màu phấn này lên trước.
để tô màu lên fondant thì nó có một cái kỹ thuật tô rất là giống với kỹ thuật tô màu nước. Bởi vậy cho nên là khi các bạn tô thì các bạn lưu ý cho mình là chúng ta chỉ sử dụng một lượng màu vừa phải ở trong cọ thôi, và pha thật nhạt, sau đó thì mới sử dụng những cái màu đậm hơn để tô lần thứ hai, lần thứ ba. Thì ở những cái lần đầu tiên này mình sẽ pha màu rất là nhạt. Chúng ta sẽ sử dụng cồn để pha với màu gel, tạo thành một cái nền màu loãng, thật loãng. Sau đó thì chúng ta sẽ đi màu vào những cái vị trí cần thiết. Các bạn sẽ thấy trên màn hình sẽ là những cái mảng màu đậm nhạt khác nhau. Ban đầu mình sẽ đi một cái lớp màu nhạt, sau đó thì mình bắt đầu đi lớp màu thứ hai đậm dần lên. Lưu ý cho mình là cứ một cái lớp màu tô xong, các bạn phải chờ nó khô đã, rồi các bạn mới tiếp tục tô những lớp màu tiếp theo. Và cuối cùng, sau khi các bạn đã vẽ những cái màu nền xong xuôi rồi thì chúng ta sẽ sử dụng một cái cọ rất là nhỏ. Chúng ta sẽ chấm màu nâu đậm và chúng ta sẽ tô vào những cái vị trí cần đậm. Đồng thời thì chúng ta cũng tô phần nét luôn. Sau khi vẽ hình xong thì mình sẽ sử dụng một cái con dao dọc để mình tách cái phần hình này ra. Chúng ta sẽ lấy nguyên phần hình nhé. Tiếp theo, để cố định cái phần hình vẽ này với bánh thì mình sẽ sử dụng cái đinh mũ trong và dùng sô-cô-la để gắn kết giữa cái đinh mũ và nền fondant. Mình sẽ cắm cái phần chi tiết vẽ này lên thành bánh. Việc làm này sẽ giúp cho cái hình vẽ của mình nó cố định được chắc và nó không bị xô lệch khi di chuyển. Vậy là cái hình vẽ chân dung cô gái đã xong. Bây giờ mình sẽ sử dụng kem để trang trí tiếp những phần váy. Nó sẽ là sự kết hợp màu xanh ngọc và màu trắng để cho ra những cái phần váy có cái kết cấu đậm nhạt khác nhau. Nó sẽ tạo cho cái cảm giác rất là mềm mại và có độ tả thực tốt hơn. Nếu như các bạn chưa biết cách pha màu xanh ngọc thì các bạn hãy làm theo các bước như sau nhé. Đầu tiên là chúng ta có kem, sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng màu xanh coban. Cộng vào đây là một chút màu xanh lá cây hoặc màu vàng đất. Cuối cùng là màu đen nữa thì các bạn sẽ được màu xanh ngọc. Màu xanh ngọc khi mà kết hợp với kem trắng nó sẽ tạo ra những cái vệt váy màu đậm nhạt. Và với kem bơ thì tất cả những cái phần màu sắc nó đều hiện hữu rất là rõ ràng và nó sẽ giữ màu được rất lâu. Cuối cùng thì mình sẽ sử dụng những bông hoa giấy gạo để decor lên bánh là mình đã hoàn thiện mẫu bánh này rồi. Với cái phần hoa giấy gạo thì mình sẽ để dành một video nào đó để chia sẻ với các bạn cái cách làm những cái bông hoa giấy gạo xinh đẹp sử dụng để decor lên bánh nhé.
Trong mẫu bánh này thì chúng ta sẽ có hoa mao lương và hoa lan để decor cùng với bánh. Nó sẽ tạo cái cảm giác rất là mềm mại. Màu sắc của hoa thì cũng sẽ có điểm nhấn một chút màu vàng và màu hồng phấn. Đó là sự kéo màu từ phần màu tóc và màu da tay lên trên đỉnh bánh. Tiếp theo là màu xanh ngọc ở hoa lan nhạt hơn để nó tạo cái chuỗi liên kết và tạo cái phần màu chủ đạo của bánh. Cuối cùng để tạo sự mềm mại cho khung cửa thì chúng ta sẽ thêm dây leo và hoa bằng những cái kỹ thuật bắt hoa, bắt lá cơ bản nhất thì các bạn sẽ hoàn thiện cái mẫu bánh này. Như vậy là trong khoảng thời gian hơn 10 phút của video mình đã chia sẻ với các bạn một số kiến thức cơ bản về kem bơ dành cho những bạn chưa trải nghiệm với kem bơ. Để làm những cái chiếc bánh có tính nghệ thuật thì đòi hỏi yêu cầu chúng ta phải có một chút cái sự sáng tạo. Tuy nhiên thì kem bơ vẫn có thể ứng dụng để làm những cái mẫu bánh đơn giản khác. Và rất mong rằng video này sẽ giúp ích cho các bạn một phần nhỏ kiến thức để các bạn có thể ứng dụng vào trang trí thực tế. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn có những mẫu bánh thật xinh đẹp và cũng chúc các bạn có những ngày đầu năm thật là vui vẻ, hạnh phúc và thật nhiều may mắn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.